Kính thưa quý vị, video quý vị đang xem là công trình được công ty chúng tôi nhận sửa chữa hộ lại cho công ty Trường Sơn, đường Mã Lò Tân Phú, gần 400 khối nước. Nguyên nhân ban đầu là hồ cá coi này bị thấm và hệ thống lọc không sạch. Sau khi khảo sát và kỹ thuật, công ty chúng tôi tư vấn cho khách hàng là chống thấm lại toàn bộ hồ, đi lại hệ thống ống. Đây là quá trình thi công của công ty chúng tôi. Còn đây là video hồ cá coi sau khi thi công xong và bàn giao nghiệm thu cho khách hàng. Xin trân trọng cảm ơn quý công ty Trường Sơn đã tin tưởng và giao cho công ty chúng tôi thực hiện sửa chữa hồ cá coi gần 400 khối nước. Công ty chúng tôi đã hơn 10 năm kinh nghiệm với đội ngũ kỹ thuật trình độ cao trong lĩnh vực nghề giả sơn. Chúng tôi truyền nhận thiết kế đến thi công hòn non bộ, hồ cá coi, tranh đá, tiểu cảnh sân vườn, đặc biệt là nhận sửa chữa hồ cá coi. Khách hàng nào hồ cá coi của mình đang bị các sự cố như hồ bị thấm, hồ hệ thống lọc không sạch, bị rong, rêu làm nước trong hồ bị đen hoặc hồ bị tảo làm xanh hồ, hãy liên hệ với công ty chúng tôi qua số điện thoại 0907013195 để được đến tại nơi khảo sát thực tế và tư vấn trong vòng 2 giờ.